Comme ça. Il n'est pas limité par les sutures. Cái tụ máu dưới màng cứng ấy thì nó sẽ lan dọc theo và nó không bị giới hạn bởi các cái đường khớp, nó vượt qua các đường khớp. Le extradural, il a cette forme comme ça. Souvent, il est limité par les sutures en avant, en arrière. Còn cái tụ máu ngoài màng cứng thì nó cái hình thấu kính kia, hình thấu kính hai mặt lồi kia, và nó bị giới hạn lại bởi các đường khớp. Les hématomes extraduraux sont souvent associés à des fractures de la voûte du crâne en face. Nó có kèm theo các tổn thương xương, vỡ xương. Les personnes âgées font plutôt des hématomes sous-duraux. Les nourrissons, les bébés font plutôt des hématomes sous-duraux. Et les enfants, les adultes jeunes font plutôt des hématomes extraduraux. Tức là cái tổn thương mà tụ máu ngoài màng cứng thì hay gặp ở các cái đối tượng là vị thành niên hoặc là những người trẻ tuổi. Thế còn cái tụ máu ngoài màng cứng thì là hay gặp ở người trẻ và cái lứa tuổi và trẻ con mà nó hiếu động. Thế còn cái tụ máu dưới màng cứng thì hay gặp ở người già hoặc là các cái trẻ nhỏ, trẻ sơ sinh ấy. Qu'est-ce qui est le plus grave, un hématome sous-dural ou un hématome extradural? Cái tụ máu nào là cái tụ máu mà nguy hiểm hơn? L'hématome sous-dural est souvent plus grave, parce que c'est souvent des personnes plus fragiles, des personnes âgées ou des bébés. Cái tụ máu mà ở dưới màng cứng thì thường nguy hiểm hơn so với tụ máu ngoài màng cứng, bởi vì nó thường xảy ra người già hoặc là các cái trẻ nhỏ, trẻ sơ sinh. Comme un hématome sous-dural, il y a souvent des lésions cérébrales associées, des contusions, je sais pas, des lésions cérébrales associées. Nó thường tạo ra hiệu ứng khối, nó đè đẩy vào nhu mô não nhiều hơn. Les hématomes extraduraux, si on les opère en urgence, souvent l'évolution est bonne. Cái tụ máu ngoài màng cứng thì nó thường là diễn ra cấp tính không? Dans les deux cas, c'est une urgence chirurgicale. Il faut appeler le chirurgien et demander au chirurgien qui donne son avis. Ở cả hai cái trường hợp như ở trên này thì là cái hình mà tụ máu dưới màng cứng ở bên tay phải của mình ấy, là cái hình mà cần phải phẫu thuật cấp cứu. Ça, c'est un hématome sous-dural isodense. On le voit très mal. Il a la même couleur que le cerveau. Đấy, đây là một cái ví dụ khác về cái tụ máu dưới màng cứng lớn đè đẩy nhu mô não, nhưng mà mình hơi khó phân biệt bởi vì là nó đồng tỷ trọng với cả nhu mô não lành. Quand c'est que d'un côté, on le voit bien à cause de l'effet de masse. Quand c'est des deux côtés, c'est plus difficile. Mình khi mà mình nhìn thấy cái hiệu ứng khối nó đè đẩy vào đường giữa và não thất thì mình sẽ định hướng tổn thương nhiều hơn. Sẽ còn cái hình ở bên tay phải của mình nó không có cái hiệu ứng khối thì rất khó phát hiện. Quand il y a de l'air dans la tête, il faut chercher une brèche ostéoméningée. Đây là một trường hợp khác với có cái khí nội sọ và người ta nhìn thấy cái tổn thương xương, vỡ xương, người tràn khí nội sọ. Quand on fait un scanner cérébral pour un traumatisme crânien, on cherche toujours de l'air dans la tête, en élargissant les fenêtres, et on cherche une brèche ostéoméningée. Thì mình lưu ý ở đây là mình xem cả cửa sổ nhu mô và luôn luôn mở cửa sổ xương để mình xem tổn thương xương. Qu'est-ce que vous pensez de ce patient? Cái này là thầy hỏi là mình nghĩ gì về tổn thương ở trên phim này? Cái là 10 ans peut-être. 10 ans. Bệnh nhân khoảng 10 tuổi. Une masse posterior fossa. Le quatrième ventricule, il est déplacé. Il n'est pas en position habituelle, donc il y a une tumeur ici, c'est un gliome cérébral. Một cái tổn thương tạo khối nó có thể là cái u thần kinh đệm này nó thứ tư. Donc, si on suspecte une lésion du tronc cérébral, il faut bien regarder le quatrième ventricule, voir s'il est en position normale ou s'il est déplacé. Thì cái này mình sẽ nhìn vào cái nang thứ tư nó bị lệch đi và mình dấu hiệu gián tiếp này mình gợi ý các cái tổn thương dạng khối này có hay không.
Là, c'est un enfant qui a eu un abcès cérébral. L'abcès s'est rompu dans les ventricules. Il y a une ventriculite, il y a une prise de contraste des parois ventriculaires, il y a une hydrocéphalie. Đây là một cái trường hợp mà áp xe não ở trẻ 5 tuổi, gây giãn, có gây giãn não thất và ngấm thuốc, tức là ngấm thuốc bất thường của thành não thất. Qu'est-ce que vous pensez de ce patient? Cái trường hợp này thì là mình thấy tổn thương thôi. Crise d'épilepsie. Le contexte de l'offre tamogramme sont épais. Quel côté? Quel côté? Quel lobe? Le côté de... Les deux côtés. Oui. Ouais. Le cortex est épaissi des deux côtés, ici et là. Ici et là. Comme c'est abnormal. C'est une polymicrogérie, c'est une malformation du cortex cérébral, une polymicrogérie bilatérale. En cas d'épilepsie, il faut bien regarder l'épaisseur du cortex partout. Ça, c'est un scanner qui avait été interprété normal. Mais il n'est pas normal du tout. Ở đây thì là mình thấy cái dày đến bất thường của cái vỏ não ở hai bên của thùy thái dương, hai bên này, chỗ cái đáy của cái rãnh sinus. Il y a des petits signes, il y a une petite déformation du ventricule aussi. Ici. Ça, c'est pas normal. Cái chất trắng ở bên dưới thì mỏng. Ce sillon, il n'a pas une forme normale. Tout ça, c'est des petits signes associés à la malformation du cortex. Cái này là cái bất thường phát triển của não, bất thường của não. Đây là cái bệnh gọi là bệnh đau của não nhỏ đấy. Et là, qu'est-ce que vous en pensez? Còn trên hình này là mình nghĩ đến cái gì ạ? Épilepsie, scanner interprété normal. Est-ce que vous êtes d'accord? Ouais. C'est un enfant qui a une épilepsie et le scanner a été interprété normal. Est-ce que vous êtes d'accord? Cái này là có trẻ bị động kinh nhưng mà CT trả lời là bình thường. Thì mình có đồng ý với cái không? Une grosse malformation du cortex, un peu diffuse. Le cortex est très épais et il n'y a pas assez de circonvolution. C'est une pachygyrie. Đến đấy thì là mình, đây là trẻ có cái bệnh sử động kinh và trên CT như này, CT này trả lời bình thường nhưng mà đây là mình thấy là cái vỏ não ở hai bên thì thấy dương bên nó dày bất thường. Đây là cái bệnh gọi là bệnh ít rách của não hay gọi là cái bệnh não phản. Còn vừa nãy là cái bệnh đau của não nhỏ. Les malformations du cortex, elles sont souvent ratées au scanner. Même quand elles sont grosses comme ça, parfois elles sont ratées. Regardez bien l'épaisseur du cortex partout. Quand il y a l'indication, c'est une épilepsie, regardez bien l'épaisseur du cortex. Là mình thầy bảo là mình luôn chú ý và nhìn vào các cái biến đổi của cái màu não. Et là, qu'est-ce que vous en pensez? Còn bệnh nhân này ạ, hypodance de la région de AF vasculaire. C'est pas très clair. À droite, à gauche, quel territoire? Là territoire de Voilà, cérébral moyen droit. Oui, moyen droit. C'est à la forme du territoire silien droit. D'accord? Toc, toc. Ça, c'est un accident ischémique, silien superficiel et profond, droit, récent, qui date de plus
je dirais plus de 4 heures, parce qu'on voit déjà bien l'hypodance. D'accord? Moins de 24 heures, je pense. Il serait plus noir. Moins 24 heures. Je pense entre 6 et 24 heures. 6 à 24. Đây là một cái trường hợp mà mình thấy là có cái giảm tỷ trọng của bán cầu não bên phải tương ứng vị trí cấp máu của động mạch não giữa thì và xóa các cái dẫn quần não này, rồi thì các cái nhân xám trung ương mình quan sát nó không rõ. Và đây là cái nhồi máu não mà như thầy nói là nó cũng vào khoảng 6 đến 24 giờ. Si c'était moins de 4 heures, on verrait moins bien. Et si c'était plus de 24 heures, ça serait vraiment hypodance, plus hypodance. Nếu mà trước 24 giờ thì nó sẽ giảm tỷ trọng như này, còn nếu mà sau 24 giờ thì nó rất giảm tỷ trọng. Et je pense qu'on voit le caillot dans l'artère ici. Người ta cũng có thể quan sát dấu hiệu trực tiếp, đây là cái huyết khối ở động mạch não giữa này, chỗ chấm tăng tỷ trọng này. Đây là phim không tiêm, cái tăng tỷ trọng của huyết khối. Alors, dans les AVC, ça c'est un AVC de 10 jours. Accident ischémique de 10 jours. D'accord? Avec 13 hypodenses. Nếu mà bệnh nhân mà 10 ngày rồi mà nhồi máu não mà trên phim không tiêm nó giảm tỷ trọng mạnh như là khi đầu tiên. Ça c'est le même à 30 jours. Đây là diễn biến sau 30 ngày. Từ 10 ngày rất giảm tỷ trọng, sau 30 ngày thì đây dấu hiệu như là dấu hiệu sưng mờ đấy. On ne voit plus très bien parce qu'il y a un petit peu de sang. Bởi vì là bắt đầu có các cái xuất huyết, bắt đầu xuất huyết xảy ra xuất huyết và khi mà tiêm lên thì mình thấy là các thuốc kia. Le fogging effect, c'est quand on voit plus très bien l'AVC au bout de 15 jours, 3 semaines, un mois, parce qu'il y a un petit peu de sang. Khoảng 15 ngày đến 3 tuần thì có cái hiện tượng là sưng mờ này. Parfois même on ne le voit plus du tout. Parfois le médecin évolue, mon malade il a fait un gros AVC il y a 15 jours, faites le scanner est normal. Thế thì trong trường hợp này rất là dễ nhầm, nếu mà bệnh nhân mà tai biến khoảng 15 ngày rồi chụp phim này lên thì bác sĩ khi kết luận bình thường. Là il ne faut pas penser le médecin s'est trompé. C'est juste que parfois les gros AVC ils saignent un petit peu, ils deviennent isodenses et on les voit plus. Et si on fait encore un contrôle au bout d'un mois, ça redevient hypodense. Thì tức là trong cái trường hợp mà mình làm não ở giai đoạn bán cấp này rồi thì khi đấy chụp lên ví dụ khoảng 15 ngày, lúc đấy thì nó sẽ tăng dần tỷ trọng lên và mình nhìn đôi khi trả lại kết quả bình thường. Khi đấy thì mình cần phải xem lại có thể bệnh nhân có phim tự trước đấy hay không để so sánh tránh bỏ sót tổn thương. Si on injecte du bruit de contraste dans les accidents ischémiques, il y aura une prise de contraste de la substance grise. Au bout de 48 heures et pendant plusieurs jours, parfois un mois ou deux, il peut y avoir une prise de contraste giriforme comme le cortex. Sau khoảng 30 ngày, tức là sau khoảng một tháng thì cái tổn thương này mình sẽ thấy là trong phim sau tiêm bệnh ngấm nước tăng lên, ví dụ nó có tổn thương mạch máu. Qu'est-ce que vous pensez de ce scanner? Des petites hypodensité. Voilà, de 94 ans. Très vieux, très vieux. Oui, la substance blanche et hypodense. Il y a de la leucoariose, des lésions d'origine vasculaire de la substance blanche. C'est fréquent chez les personnes âgées. Những cái tức là đây là phải nói là các cái tăng tỷ trọng dạng chấm nốt ở hai bên cái não thất ấy, thì là các cái biến đổi mạch máu, cái oxy hóa mạch ở người già và thường gặp, cái này không phải là bệnh lý. Les sillons sont élargis partout, les ventricules sont un peu larges. Cái rãnh quần não thì giãn ra và cái não thất thì rộng, cái này cũng là cái tiêu não người già thôi. À 94 ans, c'est presque un scanner normal. C'est l'atrophie qui est à cause de l'âge. La leucoariose, c'est fréquent chez les personnes âgées.
tout ça c'est presque normal, 94 ans. Si le patient il avait 20 ou 30 ans, ça serait très anormal, ça serait pathologique. D'accord? D'accord. Cái này một cái trường hợp mà bệnh nhân 94 tuổi chụp với cái phim như này thì mình nhìn bình thường, nó không trên này thì mình sẽ như thế này là bình thường. Qu'est-ce que vous pensez de ça alors? Classification Classification des nodules articulaires, c'est normal. D'accord? Đấy, chỉ có cái thầy chỉ lại các cái vôi hóa của mạch máu, vôi hóa của mạch như nào. Bon, on va pas tout faire, on n'a pas le temps de tout voir. Ça, c'est des métastases. Métastases, des cancers du sein. Đây là trường hợp di căn não. Métastase ici. Đây cũng là trường hợp di căn. Toxoplasmose. Ça, c'est un toxoplasmose. Prise de contraste en cible. Ça prend comme ça en périphérie, mais ça prend aussi ici. C'est un patient qui a le sida, qui a une toxoplasmose cérébrale. Ở đây là một cái trường hợp tổn thương não thì mình nhìn rất giống di căn đấy. Tổn thương não này rất giống di căn, nhưng mà mình nhìn kỹ thì ngoài cái ngưỡng thuốc dạng viền ở ngoài có cái ngưỡng thuốc ở trung tâm, là gọi là ngưỡng thuốc hình bia bắn, và trên phủ não rộng xung quanh, nhưng mà trên bệnh nhân là có cái HIVS thì là mình chẩn đoán đây là cái toxo. Nhìn dẫn đầu rất giống di căn. Une calcification. Alors ça c'est l'épiphyse. C'est une glande qui est derrière le troisième ventricule. On peut le calcifier, c'est normal. Các cái vôi hóa lành tính ở não, đây là vôi hóa tuyến tùng. Le plexus choroïde peut être calcifié, c'est normal. Hai cái vôi hóa nằm giữa bên màng hai bên là vôi hóa bình thường. Là les artères sont calcifiées, ceux de latéraux chez une personne âgée, sur les artères vertébrales, sur les carotides. C'est fréquent chez les personnes âgées. Các cái vôi hóa của động mạch đốt sống, độ là đốt sống, động mạch cảnh trong ở cái vùng xoang ngang kia, thì cái này là người già cũng hay gặp, và người bình thường. Là il y a un peu de graisse dans le sinus caverneux, c'est normal. Một cái mỡ của cái De la graisse dans le sinus caverneux, c'est normal. một cái tỷ trọng mỡ ở bên cạnh đấy cũng là bình thường. Ça c'est calcification des plexus choroïdes, c'est normal. Ça. Vôi hóa của các cái đám dưới mạch màng. Ça c'est un AVC. C'est calcification des nodules articulaires, c'est normal. Vôi hóa trên đèo hai bên. Calcification de la faute du cerveau, c'est normal. Cái gì? Vôi hóa của cái màu trán. Là, les plexus choroïdes sont gros, comme ça. C'est normal. On appelle ça les xanthogranulomes des plexus choroïdes. Chez les personnes âgées, c'est normal. Đúng là ở người già mà ở cái tổn thương ở cái vùng mà nằm dưới mạch mạc hai bên ấy, nó gọi là cái xanh thô thì nó bình thường. Et calcification de la tente du cervelet, c'est les ligaments entre le rocher et la septurcique, c'est normal. Cái vôi hóa của cái lều tiểu não này. Ça, c'est pas normal. Đây là cái hình bất thường. Cysticercose, des petites calcifications nodulaires dans le parenchyme, quelqu'un qui a une épilepsie, cysticercose. Trong cái bệnh lý neurocystic tức là Voilà. Ça peut aussi donner des kystes. bệnh lý nang thần kinh do ký sinh trùng. Ça peut donner des kystes avec un petit nodule à l'intérieur, le scolex à l'intérieur. Những cái chấm vôi hóa nhỏ ở trong nhu mô. Voilà, des calcifications en grains de riz dans les muscles. Và mình nhìn thấy là trên những quang ấy, là đây có những quang mà cái phim dương hình rất nhiều cái vôi hóa của phần mềm đùi. Je crois qu'en ce moment il y a une grosse épidémie de cysticercose à Haïphong. Épidémie.
beaucoup de cas chez l'enfant Alzheimer. Thì nó liên quan đến vấn đề dịch tễ. Dịch tễ là thường gặp hơn ở trẻ em. Thì cái bệnh mà vôi hóa khí do ký sinh trùng. C'est les enfants qui mangent à l'école, ils ont mangé de la viande de porc mal cuite et il y en a plein qui ont été malades. Trẻ em mà ăn thịt sống, ăn cái thịt không được nấu chín ấy. Personne ne vient de Haïphong ici. Vions, Non, ici, il n'y a personne de Haïphong. Hải Phòng. Oui. Ở đây là có ai quê Hải Phòng ạ? Có ai quê Hải Phòng không? Alors, en ce moment, il y a au moins 30 enfants qui ont ça. Ça, c'est des séquelles de toxoplasmose congénitale. Hein, le bébé, il a attrapé la toxoplasmose pendant la grossesse. Cái này thì là cái nhiễm toxoplasmo ở cái trẻ mà nhiễm trong bào thai ấy. Ça, c'est une grosse tumeur calcifiée, c'est un oligodendrogliome. Đây là một cái vôi hóa, cũng là vôi hóa bất thường. Cái vôi hóa nằm ở vùng vỏ và vôi hóa thô trong cái bệnh lý u thần kinh đệm ít nhánh oligo. Qu'est-ce que vous pensez de ce scanner? Trường hợp này thì mình nghĩ gì ạ? Nghĩ gì về trường hợp này ạ? Nó là vôi hóa ở màng não. Patient qui a fait un accident ischémique transitoire. Il a eu une aphasie pendant quelques minutes, mais ça a disparu. Nên mình sẽ suy nghĩ cái hình này một vài phút đi. Normal? Les symptômes cliniques. Aphasie transitoire pendant quelques minutes. Pendant quelques minutes, il ne pouvait plus parler, et après, c'est redevenu normal. Cái này lâm sàng là bệnh nhân có cái nhiều cái động kinh mất ý thức đúng không? Động kinh của bệnh nhân này là động mất ý thức khoảng một vài phút thì sau này lại trở lại bình thường. Quel âge? 75 ans. Bệnh nhân 75 tuổi.